con mẹ bực ca chơi chơi ti bình chặt này sạt mông giang ná rồi bỏ soi chẳng lái men lẻ muộn nâng sạ sọp chia đám co chia ti bình chất này sạt rồi giang nụ đà và con xây sầm lành rồi bỏ hợp bực miền ca dị cam lõ miền về cha lõ nâng miền chất lõ rồi mình triệp đôi chiếp ca chơ tại bờ con miền ca dị cam mình lõ về cha mình lõ nâng chất mình lõ tế con có triệp ban nâng rồi bỏ đại xoay đà con xây mẹo bục gặp bây chơ rơ vô đòi luôn anh ta còn trời ca ai rơi về rốm rứa có trời ai khmum mọc kẹp và còn sấy trời ca ai khmum màu tùng kẹp còn trời bạt bạt luôn ai miền ca gì cam là o sát về cha là o sát nâng chất là o sát cứ còn trời chìm nu miền xa là thô bà con sấy và bật tôi pi lọ sát con trời bàn chua tay chỉ mũi nồng rồi để nằm máu nơi sẽ đây sao mong nâng sẽ đây bị nè đào luôn con chỉ bật và cọt không mong kẹp cá mình phơi khôi cá miền để nằm dốc lùm on cây xó từ phơi chỉ tức và em ai luôn anh chỉ cá sầm rạch bàn chỉ phai nhằm bị giáo khăn ông lốt ai bỏ đi bồ nơi nâng khuôn sạch khmúng mình miền mê rô mình miền rô bọt màu cổ rốt miền tay lùm on kê xò phá ca ní chì chmua nây mà nút lọ bà con chìa mà nút phá ca con nâng miền mà nút lọ một rô con nhằm bị giáo ai tù lùm tà lê giang tiết khmúng chì chmua nây xà rây xù xà đầy ai xôm ai bố đà con xà rây xong ai con sấy bàn tới chìm nút lõ, bị bệnh đôi chìp cà chờ xong ai con sấy ở bàn tròn ruồi pì đầy sầu món còn chìm nút soi lại con mẹ tục mống cho chết rồi bóc rồi ôp rồi bóc em chia chìm này tới tam sấp hia rồi bóc mống nút ai chậm nay sát rồi vĩnh rồi mình cho chết rồi bỏ sợi rồi bỏ rồi lui từ tam từ phía rồi bỏ rồi con pro rồi bỏ ấy bờ con cho chết rồi bỏ để mình lõ cứ sai cốt mình nuôi mình lõ kết mình lõ đi dây mình lõ phơ mình lõ nâng từ cam sạch tham ti để mình lõ hỡi con có triệp đôi chia sạt rồi chẳng ăn bà con cất lõ này dây lõ phơi lõ sạt cốc mất lõ nâng cả cam sạt tham ti đầy lõ lõ con có bà cất đôi chia khmum đòi bịch bà con pro chia khmum con rồi mình bàn chúp chia mũi nâng ca tại bà con chia rơi vinh con rồi mình bàn chúp tại chia mũi nâng rồi bỏ đầy soi rồi lùi